Ok, xin chào mọi người. Thì ở video này mình xin tiếp bài series hướng dẫn sử dụng máy CMM của hãng Hexagon là cách tạo ra một chương trình với các góc đo quay kim. Thì trước khi bắt đầu mình muốn mọi người lưu ý giúp mình một chút là ở đây mình đang mô phỏng là trên file kết. Tuy nhiên mọi người có thể thực hành và áp dụng trên hàng thực tế của mình một cách bình thường thôi ha. Còn cách đo kết hợp cả file kết và hàng thực tế luôn thì mình sẽ làm riêng trong một thời gian tới cho nó chi tiết hơn và cho mọi người thấy máy nó chạy như thế nào luôn ha. Và cái thứ hai thì là đầu dò nó rất là đắt tiền và gần như là bằng nửa giá tiền của một cái máy rồi, nên mọi người có thể làm sai hoặc là thiếu bước nào đó nó có thể gây ảnh hưởng đến máy, nên video này mình đã chuẩn bị kỹ lắm rồi, mọi người có thể xem hết từ đầu đến cuối để có thể chắc chắn làm được nha, đừng tua. Ok thì mình bắt đầu. Thì mình thực hiện lại nội dung bài 3, tạo trục vào một vài kích thước ở mặt Z trước nha. Ok. Mod DCC như bình thường và mình nhấp F10 để chỉnh cái cái mặt phẳng an toàn cho nó khi đo. Ở đây mình cho là 50 đi. Apply. Tốc độ thì mình cho là 100 mm trên một giây. Ok, sau đó mình sẽ đo. Ví dụ đo 3 hình tròn này. Ok. Sau đó bây giờ mình muốn đo ở vòng tròn này hoặc là vòng tròn này thì mình sẽ làm như nào? Trước tiên là mình cần phải di chuyển cây kim này lên vị trí cao trước để cho nó có thể quay kim không bị xảy ra lỗi gì hết ha. Thì mọi người có thể thấy ở đây mình có vẽ circle 1, circle 2 và circle 3 này, thì nó sẽ theo cái mặt phẳng an toàn mình set ban đầu là 50, tức nó đo xong nó sẽ lên 50 và đo xuống vị trí tiếp theo. Nhưng mà đây là circle 3 là cái cuối cùng rồi nên nó sẽ không có thực hiện cái lệnh đi lên đó, bởi vậy mình phải tạo ra một cái lệnh đó. Thì bây giờ mình sẽ di chuyển lên trên, mình bấm Ctrl M, nó sẽ tạo ra cái lệnh này ha. Hoặc mọi người nếu mà làm trên thực tế thì đây mình sẽ dùng tay cầm và xoay trục Z di chuyển lên, sau đó nhấp vào lệnh Move này thì nó sẽ tạo ra một cái lệnh tự động như vậy. Rồi sau khi mình đã tạo ra cái lệnh Move rồi thì mình sẽ quay góc qua cái góc mà mình cần muốn đo ha. Thì ở đây là góc trừ 90 này, đây mình đang dùng góc này để đo. Thì mọi người chú ý chỗ này nha, khi mà mọi người tạo góc thì nó sẽ tạo ra một cái lệnh tự động là Move Clear Plane này, tức là cái lệnh mà mình set ban đầu là 50 đấy. Đây này, nó chính là cái lệnh 50 đây này. Thì thường á thì mình nên xóa nó đi. Tại vì sao? Tại vì mình á đã dùng một cái lệnh Ctrl M đây này là để tạo ra một vị trí an toàn rồi nên không cần cái lệnh đó nữa. Thứ hai á là nó sẽ mặc định là cái lệnh nó là 50. Trong khi con hàng mình có thể, trong trường hợp này nó là phẳng này, cái độ trên bề mặt giấy này nó phẳng này, nhưng mà có một số con hàng thì trên bề mặt này nó có vị trí nhấp nhô cao đấy, thì mình cứ để mặc định là 50 thì có thể một số trường hợp nào đó nó sẽ gây ra nguy cơ là nó quay kim và đụng vào chút con hàng của mình ha. Nên thường là mình cứ xóa lệnh tự động đó đi và sử dụng cái lệnh Move mà mình đã tạo ra trước đó thôi. Ok, sau đó thì mình sẽ dùng lệnh Work Plane để khai báo cái bề mặt mà mình muốn đo. Đây thì đang hướng này, mọi người có thể xem bên đây cho dễ hơn này. Đây thì mọi người có thể thấy cái kim nó đang chỉ hướng về, đang song song với cái trục tọa độ của mình luôn. Đây cái trục tọa độ này thì theo cái tọa độ Z theo cái trục tọa độ của mình đấy thì nó đang hướng về phía đi lên, tức là y dương, đúng không? Bởi vậy mình sẽ khai báo là y dương. Y dương là Y plus. Rồi
Sau khi mình khai báo E+ xong rồi, mình sẽ bấm vào S10 cũng để khai báo cái độ an toàn cho nó khi mỗi lần đo. Thì ở đây nó sẽ không phải là Z nữa mà nó sẽ là E+ này. Còn số này mình sẽ nhập vào như nào thì mọi người có thể coi ở đây. Cái trục tọa độ của mình ở vị trí này là 0, thì để nó lùi ra một khoảng nào đó để đo, đúng không? Thì nó phải là số âm, đúng không? Thì nó là mình có thể cho nó là âm 10, âm 20 hoặc là âm 30. Thì cái đó sẽ phụ thuộc thêm vào cái phạm vi hoạt động của máy khi mà mình đặt con hàng ở đâu đó trên cái máy đo. Ví dụ như đây, cái phạm vi hoạt động của máy là cái màu xanh lá cây đây nè, và con hàng mình đang đặt ở gần như là ở vị trí giữa. Cái kim của mình thì khi mà quay góc kim này thì cho nó xét luôn ở cái phạm vi hoạt động của máy, thì nó chỉ dư ra một khoảng thôi, nó sẽ dư ra một khoảng cho phép lùi này thôi. Bởi vậy mình cần với câu thực tế của mình như thế nào thì mình nhập vào cái số lùi như thế. Thường là mình hay cho nó càng cao càng tốt, khi đó nó đo ok rồi lúc đó mình mới tinh chỉnh lại cho nó tối ưu chương trình hơn. Rồi ở đây ví dụ mình cho là chười 30 đi. Rồi còn ở phần Z này là cái độ mà sau khi nó quay góc kim xong ấy, nó sẽ ở vị trí là cách cái bề mặt 50 mm, sau đó nó lùi ra để đo, để không bị va chạm vào con hàng đấy. Ở đây mình để 50 ha, xong mình sẽ cho mọi người coi. Ok, đây ví dụ nếu mọi người để 50 thì nó sẽ sau khi quay kim xong nó sẽ để vị trí 50 này, nó sẽ di chuyển theo hướng này ra để đo. Còn mọi người mà để là 0 á, thì nó sẽ chạy theo đường nhanh nhất, nó sẽ chạy qua đập vào con hàng. Rồi sau khi mọi người khai báo xong thì mình sẽ tiến hành đo bình thường thôi. Ví dụ mình đo vòng tròn này qua vòng tròn này. Ok, sau khi đo xong rồi, bây giờ mình muốn đo phía mặt này, phía mặt này thì mình cũng thực hiện tương tự. Sau khi đo xong, ở lệnh cuối cùng mình sẽ cho cây kim di chuyển lên, mình sẽ cho kim di chuyển lên này đó, và Ctrl M để tạo ra cái lệnh đó. Còn trên tay cầm thì mình sẽ nhấp vào cái lệnh move. Nếu mọi người bấm Ctrl M mà không được á thì sẽ vào Insert này, move vào đây ngay vị trí này. Ok, sau đó mình sẽ quay kim vào cái góc mình cần đo. Rồi cũng tương tự ha, mình phải xóa đi cái lệnh move này đi. Rồi tiếp tục lại khai báo bề mặt mà vị trí đo cho nó. Thì đây nó đang theo hướng này, mũi tên đang hướng phía về phía bên trái, tức nó sẽ là x minus, đúng không? Ok, mình sẽ khai báo nó là x minus này, rồi minus, và S10 chỉnh là x minus. Và ở đây thì mình sẽ nhập số như thế nào, mọi người có thể so theo bản vẽ, tại vì ở vị trí này nó sẽ là 0, và cái độ dài của con hàng thì mình không biết được, mình chỉ dựa vào bản vẽ mình mới biết được ha. Thì độ dài của cái độ dài của cái con hàng này nó là 240, tức mình muốn nó lùi ra một khoảng nữa thì phải là số dương, tức là lấy 240 cộng với một khoảng nào đó nữa ha. Thì mình sẽ cộng vào ở đây, và tất nhiên mình vẫn quan tâm tới cái phạm vi hoạt động của nó. Ok, thì ở đây mình cho là ví dụ là 260 đi. Cái này cũng tương tự ha, 50, apply. Ok, rồi sau đó mình sẽ đo bình thường. Rồi sẽ tiến hành đo này, một vòng tròn, hai vòng tròn, ba vòng tròn. Ok, sau khi đo xong mình cũng muốn di chuyển nó lên, không để cái kim ở vị trí này, do nhiều khi mình để cái kim ở đây và mình muốn chạy tự động lại, nhiều khi mình không chú ý nó có thể bắt đầu chạy luôn hay gì đó, quay kim.
đặc biệt là quay kim. Tại vì ban đầu mình set chương trình đo thủ công là ở góc kim 00 là kim dựng đứng thẳng, đúng không? Bởi vậy nếu mình để ở vị trí này, nhiều khi trong quá trình làm mình sơ ý vậy đó, nó sẽ quay kim luôn, thì nó sẽ đập thẳng xuống cái bàn đá thì rất là nguy hiểm ha. Ok, thì bây giờ mình sẽ di chuyển nó lên, Ctrl M, tương tự chỉnh lại về vị trí 00. Xong, nhớ nha, xóa cái lệnh này đi, tạo một thói quen cho mình luôn. Rồi, ok. Giờ mình vừa thực hiện xong các góc đo kim, thì bây giờ mình cho nó chạy thử nha. Cái đây là một ứng dụng rất hay áp dụng cho két này. Đo thủ công cũng áp dụng được, nhưng mà nó không tối ưu bằng đo két. Nó sẽ giúp mình tìm được cái lỗi đang ở đâu để cho nó giúp mình sửa được luôn trước khi mà chạy thực tế. Bây giờ nó sẽ chạy nè. Đây, nó cũng bắt mình đo lại thủ công 3 hay 1 nha. Thì mình cứ chấm cho nó đo thôi. Sau đó nó sẽ chạy tự động. Mọi người có thể thấy những cái đường line màu xanh này nè, tức là cái đường mà cái kim nó sẽ di chuyển chạy đấy. Đây. Ok. Mọi người có thể thấy là sau khi đo xong nó sẽ hiện ra những cái điểm này, tức là những cái điểm nó báo là bị lỗi đấy, nhưng mà thực chất là không phải lỗi đâu bạn. Nếu á, nhưng mà những cái lệnh mà đo tự động á thì nó sẽ là lỗi. Còn ở đây là 3 hay 1 này, tức là đo lại thủ công đấy. Thì cái thủ công này là do ban đầu cái kim nó không nhận được thực tế là cái kim đang ở đâu, nên nó báo là lỗi thôi. Thì mọi người khi mà đo với hàng thực tế thì nó sẽ mất đi. Đây mọi người có thể thấy kim này nó di chuyển hoặc kiểu như vậy đấy, thì khi đó là cái kim nó đã bị màu đỏ lên rồi, thấy không? Để mình mở lại ha. Tức là nó đang hiểu nhầm là bị va chạm nên nó mới báo lỗi ở trên này. Ok, thì mình đã giới thiệu xong, mong mọi người có thể tìm được điều bổ ích cho mình. Cảm ơn mọi người. Nếu mọi người có gì thắc mắc thì cứ comment bên dưới, mình sẽ hỗ trợ. Cảm ơn mọi người lần nữa.